cao lắm nha các bạn. Đang xuống đèo nha các bạn. Thank you.
đường về đó các bạn. Mình đang trên đường về. We'll be right back.
Thank you. Trời này nó nằm ở Sacramento nha các bạn. Đây là ớt nha các bạn, này đũa này đang ớt dữ lắm nha.